Sự giao thoa giữa các dự án từ thiện và NFT đã phát triển nhanh chóng. Meta, trước đây là Facebook, đang tìm cách tương thích sâu với NFT và DAO. PwC Hồng Kông tham gia vào Metaverse với việc mua lại Land trong The Sandbox. Trong tuần lễ Giáng sinh, lượng tìm kiếm từ khóa NFT đã vượt qua từ khóa tiền điện tử. Mời các bạn cùng đến với bản tin chuyển động 24 giờ của Cryptolix VN. Ba nghệ sĩ thêu Katerina Marchenko của Nga, Aileen Brand của Brazil và Nini Lutasari của Phần Lan đã thông báo hôm thứ Năm rằng họ sẽ bán đấu giá các tác phẩm nghệ thuật NFT của họ để ủng hộ Hope for the Future. HFTF, một tổ chức từ thiện đã đăng ký có trụ sở tại Áo. Tiền thu được từ cuộc đấu giá sẽ giúp các nạn nhân của nạn buôn người tìm được vị trí công việc phù hợp sau những trải nghiệm khó khăn của họ. Sự giao thoa giữa các dự án từ thiện và NFT đã phát triển nhanh chóng trong năm nay. Trong một ví dụ, Orica hợp tác với dự án ban ga từ thiện đã đăng ký của Áo và nghệ sĩ kỹ thuật số người Đức Meloman để tổ chức một đợt phát hành NFT. Với số tiền thu được sẽ được dùng để xây dựng một trường học ở Uganda. Tại Hoa Kỳ, Sở Thuế vụ cho phép những người Samaritan tốt được xóa bỏ các khoản đóng góp tiền điện tử hoặc tiền NFT so với thu nhập bình thường của họ, do đó tiết kiệm được nhiều đô la thuế trong khi đồng thời quyên góp cho các mục đích chính đáng. Theo báo cáo của New York Times, công ty mẹ của Facebook là Meta đang tìm cách đạt được khả năng tương thích sâu với công nghệ blockchain trong tuần này. Giám đốc công nghệ mới của Meta Andrew Bosworth, người sẽ đảm nhận vị trí của mình vào năm 2022, có những kế hoạch lớn cho công ty và chúng bao gồm việc không ngủ quên trên blockchain. Bosworth tin blockchain có thể có tác động sâu sắc đến ngành công nghệ trong thập kỷ tới. Bosworth nói rằng Meta nên phát triển các cách để làm việc với NFT và xem xét đầu tư vào các lĩnh vực bao gồm hợp đồng thông minh và DAO. Tuy nhiên, sự cởi mở của Bosworth đối với NFT, DAO và các tính năng khác của Web3 không có nghĩa là công ty đang xem xét phân quyền. Ông duy trì quan điểm rằng Facebook đang và sẽ luôn là một dịch vụ tập trung. Đó là lý do tại sao nó không nên cạnh tranh với công nghệ phi tập trung. Chi nhánh của công ty dịch vụ tài chính Fidelity Investment tại Anh đã báo cáo rằng trong 12 tháng qua, khách hàng quan tâm nhất đến việc giao dịch cổ phiếu của công ty khai thác tiền điện tử Argo Blockchain. Trong một báo cáo hôm thứ Năm, Fidelity cho biết Argo Blockchain đứng thứ 3 trong số 5 cổ phiếu hàng đầu được khách hàng giao dịch tích cực nhất vào năm 2021. Tuy nhiên, công ty dịch vụ tài chính ám chỉ rằng Argo có thể không lọt vào top 5 trong năm tới. Theo Fidelity, những người mới đến đã đánh bật công ty khai thác khỏi danh sách các cổ phiếu được giao dịch tích cực nhất trong tháng 12, bao gồm nhà sản xuất thử nghiệm COVID-19 Genbrite, nhà bán lẻ thời trang nhanh Boho Group và công ty kỹ thuật Smith Group là một trong những công ty khai thác tiền điện tử đầu tiên được niêm yết trên Sở Giao dịch Chứng khoán London vào năm 2018. Argo trở nên dễ tiếp cận hơn với các nhà đầu tư Mỹ thông qua việc niêm yết công khai trên Nasdaq vào tháng 9. Để đáp lại yêu cầu của cộng đồng BNB, Binance đã thay đổi giao thức đốt hàng quý cho mã thông báo BNB. Theo Binance, điều này sẽ cung cấp thêm tính minh bạch và khả năng dự đoán cho cộng đồng của nó. BNB sẽ được đốt tự động dựa trên công thức bao gồm dữ liệu trên chuỗi của tổng số khối được tạo và giá trung bình của BNB. Hiện tại, có hai cơ chế đốt BNB, một là đốt theo thời gian thực phần trăm phí gas trên Binance Smart Chain, thứ hai là đốt hàng quý dựa trên chương trình ghi tăng tốc của Binance mà cơ chế ghi tự động của BNB sẽ thay thế. Kể từ khi ra mắt BNB, Binance đã cam kết đốt 100 triệu BNB bằng một nửa tổng nguồn cung ban đầu. Khi tổng nguồn cung lưu hành của BNB dưới 100 triệu, tính năng tự động đốt sẽ bị ngừng. Thượng nghị sĩ Wyoming Cynthia Lummis, một trong những nhà lập pháp Hoa Kỳ đứng sau nhiều đạo luật ủng hộ tiền điện tử, đang có kế hoạch đưa ra một dự luật toàn diện vào năm tới để xử lý tài sản kỹ thuật số. Trong một báo cáo hôm thứ Năm, Bloomberg cho biết dự luật được đề xuất của Lummis nhằm cung cấp sự rõ ràng về quy định đối với stablecoin, hướng dẫn các nhà quản lý về loại tiền điện tử nào thuộc các loại tài sản khác nhau và cung cấp các biện pháp bảo vệ người tiêu dùng. Ngoài ra, Thượng nghị sĩ Hoa Kỳ được cho là đã đề xuất thành lập một tổ chức dưới quyền tài phán chung của Ủy ban Chứng khoán và Giao dịch và Ủy ban Giao dịch Hàng hóa tương lai để giám sát thị trường tiền điện tử. Bất kỳ luật nào được đưa ra tại Thượng viện có thể sẽ yêu cầu sự ủng hộ của ít nhất 60 nhà lập pháp để đưa ra bỏ phiếu. Hiện tại, Đảng Dân Chủ kiểm soát 50 trong số 100 ghế tại Thượng viện với Phó Tổng thống Kamala Harris có thể đóng vai trò là người quyết định nếu cần. Trong tuần lễ Giáng sinh,
Các tìm kiếm trên toàn cầu cho từ khóa NFT đã vượt qua từ khóa tiền điện tử theo Google Trends. Lưu lượng truy cập tìm kiếm NFT tăng mạnh, cho thấy dấu hiệu rõ ràng rằng các bộ sưu tập kỹ thuật số đã đi vào xu hướng chủ đạo, với các giao dịch trên OpenSea đã vượt qua 10 tỷ đô la. Sự gia tăng lớn nhu cầu về NFT thể hiện rõ ràng trên hầu hết các khía cạnh xã hội. Đầu tiên phải nói đến là các thương hiệu tiêu dùng như Nike và Adidas đang tự mình thâm nhập vào lĩnh vực Metaverse NFT. Sau đó, những người nổi tiếng như Snoop Dogg, Graham, Steve Aoki, Mila Kunis và Melania Trump đang ra mắt bộ sưu tập NFT của riêng họ đến công chúng. Thứ ba, các trò chơi NFT như Axie Infinity và Sorare giúp người chơi có thể tìm hiểu về tiền điện tử và NFT, cũng như kiếm được một khoản tiền nhỏ khi chơi trò chơi điện tử. Cuối cùng, NFT giúp các nghệ sĩ trên toàn thế giới có thể quảng bá tài năng của họ mà không cần đến các cuộc triển lãm vật chất. PwC Hồng Kông, một công ty con quốc tế của tổ chức PricewaterhouseCoopers PwC toàn cầu, hôm thứ Năm đã công bố sự xuất hiện của mình trong không gian Metaverse với việc mua lại land trong thế giới nổi tiếng The Sandbox. Mặc dù giá tài sản land không được tiết lộ, nhưng có lưu ý rằng PwC Hồng Kông dự định xây dựng một trung tâm tư vấn Web 3.0 để tạo ra điều kiện cho một thế hệ dịch vụ chuyên nghiệp mới, bao gồm cả kế toán và thuế. Theo dữ liệu từ DappRadar, The Sandbox đã đăng ký 4.450 người dùng duy nhất trong 30 ngày qua, trong khi mã thông báo gốc của nền tảng Sen có giá 5,84 đô la đã giảm gần 30% so với mức cao nhất mọi thời đại vào tháng trước. SmartLink, một dự án cơ sở hạ tầng dựa trên blockchain hiệu suất cao Tezos XTZ, đã hợp tác với Ủy ban Năng lượng Nguyên tử và Năng lượng Thay thế của Pháp CEA. Tổ chức phi lợi nhuận này được công nhận là một trong những viện nghiên cứu sáng tạo nhất thế giới. Trước đây, nó đã hoạt động cùng với blockchain và fintech nặng ký như công nghệ Engie, Fincy, Anstorm và Tenderbeck của Tezos. Trong sự hợp tác mới được ký kết, SmartLink và CEA sẽ xây dựng một quỹ ký quỹ phi tập trung cho các tài sản kỹ thuật số để có các tương tác phi chính thức minh bạch hơn trong DeFi. Ký quỹ Web 3 dựa trên Tezos của SmartLink sẽ có cấu trúc kép với các module riêng biệt cho các tài sản kỹ thuật số và tài sản vật lý có thể được trao đổi với nhau. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý trong ngày. Adam White, chủ tịch và giám đốc điều hành sáng lập của công ty tài sản kỹ thuật số Park, sẽ rời công ty sau 3 năm đồng hành. White gia nhập Park sau khi rời Coinbase vào năm 2018, nơi anh ấy làm phó chủ tịch và tổng giám đốc. Ông không tiết lộ động thái tiếp theo của mình sẽ là gì, hoặc liệu ông ấy có tiếp tục làm việc trong không gian tiền điện tử hay không. Một cuộc khảo sát gần đây của mạng thanh toán Mercurio tiết lộ rằng 57% các doanh nghiệp được hỏi tin rằng việc chấp nhận thanh toán bằng tiền điện tử sẽ mang lại cho các công ty lợi thế cạnh tranh. Trong số các thống kê nổi bật khác, hơn 1/3 số doanh nghiệp báo cáo rằng khách hàng đã yêu cầu thanh toán bằng Bitcoin Ether hoặc một loại tiền tệ kỹ thuật số khác như Dogecoin. Tổng thống Salvador Nayib Bukele đã lên Twitter khẳng định rằng một khi việc áp dụng hàng loạt Bitcoin hoàn tất, cuộc chơi của Fiat sẽ kết thúc. Bukele đã duy trì một vị trí thường trực trong các tiêu đề tin tức nhờ việc mua Bitcoin của ông, cùng với quan điểm chuyên chế ủng hộ Bitcoin. College Finance, một công ty cung cấp thông tin về các lựa chọn tài trợ cho sinh viên, đã thăm dò ý kiến của hơn 1.000 người đi vay để điều tra cách họ chuẩn bị cho việc tiếp tục thanh toán khoản vay cho sinh viên. Kết quả cho thấy 18% người đi vay đã sử dụng số tiền bổ sung mà họ bỏ túi để đầu tư vào tiền điện tử hoặc NFT. Thị trường tiền điện tử đã trải qua một mùa lễ Noel sôi động khi vốn hóa toàn cầu chiều nay lại về mức 2,52 nghìn tỷ đô la, tăng 5,2% so với 24 giờ trước. Bitcoin phục hồi mạnh trên 6% trao đổi tại 51.326 đô la. Ethereum cũng tăng hơn 4% đạt mức 4.121 đô la. Binance Coin là 549 đô la. CryptoLeaks VN xin cảm ơn CRVN Capital đã đồng hành cùng chương trình. Chúng tôi xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.